Hi, xin chào các bạn nha. Mình đang ở cái đường ruộng ngoài có mương nè. Mình quay lại mình nghe mấy bạn ở thành phố á, không có cảnh này đâu nha. Bạn thấy không, đây ngoài là đường quốc lộ nè, rẽ vào nó sẽ có những con mương. Đó, sẽ có những cầu nhỏ nhỏ bát ngon để mình đi qua nha. Ở dưới đây thì là phân bò. Cỏ rồi mọc lên luôn không? Đó, mình để không này cho bọn nhám vậy thôi nha.